Snowstorm in Denver. So the airport shut down. All the airlines shut down. No passenger. The whole airport very empty. Snow can be 2-3 inch. No, more than that. And today the worse and worse. The sky all white, cannot see anything, cannot see anything. The whole airport empty. Đấy, tuyết rơi coi như là chỉ trong vòng có mấy tiếng đồng hồ thôi mà một đống tuyết cao ngất ngưởng. Tất cả các nơi là coi như là trắng xóa. Tuyết chắc chắn nó phải dày đến 1 đến 2 feet. Dự báo là có khi phải đến 3 đến 5 feet. Nhìn này, đống tuyết dày như thế này. Đây là trận bão tuyết coi như là lớn nhất trong vòng 9 năm qua ở Denver, Colorado. On the ticket counter, empty. Thank you. Only employee working. 516 Delta 632 No passenger because all flights shut down. Stop. So now airport here only GSA, airlines employees and security agent working. The whole airport very empty. Hello. Qua khung cửa sổ của sân bay, những bông tuyết rơi nặng hạt. Đây là một trận bão tuyết lớn nhất ở Colorado trong vòng 9 năm qua. Và thông báo dự báo thời tiết nói là tuyết sẽ dày đặc có khi 2 đến 3 feet. Nhìn tuyết rơi ồ ạt, những tuyết vô cùng nặng hạt. Trông đáng sợ. Vì là bão tuyết lớn nhất cho nên là sân bay rất là vắng, gần như là không có một bóng người. Chỉ có nhân viên của sân bay làm việc, còn tất cả các hành khách thì gần như là không có, bởi vì là tất cả các chuyến bay hủy.
Đây là trận bão tuyết lớn nhất ở Denver, Colorado trong vòng 9 năm qua. Hôm nay coi như là chính quyền thành phố đã ban lệnh là xe cộ cấm ra đường, cấm ra highway. Vì là nếu mà đi ra đấy là sẽ bị tắc nghẽn luôn, không thể di chuyển được. Tuyết dày 2-3 feet. Mình làm việc ở sân bay, đồng nghiệp của mình đã có người làm việc 36 tiếng liền chưa được về nhà. Mua đồ ăn, thức uống ngay tại sân bay bị tắc, xe cộ không thể đi được trên highway, bão tuyết quá mạnh. Với cái lòng đường ô tô chạy thì ô tô chạy có cái vết xe thì nó sẽ dính và nó là cứng, còn phải đi được cái tuyết xốp thì phải ngập đến đầu gối. Nhưng mà cũng sắp về đến nhà rồi. Tất cả các cơ quan công sở, trường học là đóng cửa. Chính quyền thành phố ban lệnh đóng cửa để cho tất cả mọi người ở nhà không ra đường. Bởi vì là tuyết dày như thế này đi sẽ bị gây tai nạn, không thể ra, không thể vào được. Bởi vì tuyết chưa tan thì nó cũng chưa lạnh lắm, nhưng mà rất là khó đi lại. Đấy, mình quay video này để cho mọi người tham khảo là cuộc sống diễn ra ở đây ra sao. Video đến đây là tạm dừng. Xin chào các bạn.